chải đầu, soi gương. Hồn con vẫn trước sau, giữ cho thinh lặng, giữ sao thanh bình. Thánh Vịnh 130 câu 2. Tạ ơn Chúa đã dựng nên con cách lạ lùng, công trình Ngài xiết bao kỳ diệu, hồn con đây biết rõ mười mươi. Thánh Vịnh 138 câu 14. Dĩ nhiên, khi chải đầu soi gương là chúng ta nhận diện mình ở trong gương. Chúng ta nhìn vào mặt mũi mình, tóc tai mình, thân thể mình trong gương để làm cho đầu tóc mình ngay ngắn, gọn gàng, để chuẩn bị làm cho mặt mũi mình thêm tươi tỉnh, sạch sẽ. Chúng ta ngó trước ngó sau, chúng ta qua xoay người lại để sửa soạn, để chăm chút quần áo mặc vào sao cho thật tươm tất, thật chỉnh tề. Trước khi đi ra ngoài khỏi phòng hay ra khỏi nhà, trong ngày chúng ta có nhiều dịp làm như thế. Nhưng không phải chúng ta chỉ soi thân xác mình trong gương, mà còn là soi cả tâm hồn mình trong đó nữa. Cũng như tác giả Thánh Vịnh 138, với đức tin chúng ta biết rằng Ngài dò xét con và Ngài thấy rõ, biết cả khi con đứng con ngồi, khi nghĩ tưởng gì, Ngài thấu suốt từ xa, đi lại hay nghỉ ngơi, Chúa đều xem xét mọi nẻo đường con đi, Ngài quen thuộc cả. Miệng lưỡi con chưa thốt nên lời thì lạy Chúa, Ngài đã am tường hết. Tạng phủ con chính Ngài đã cấu tạo, dệt thấm hình hài trong dạ mẫu thân con. Thánh Vịnh 138-139 câu 13. Thế nên chúng ta chỉ có thể nhận diện được mình cách đích thực. Chính vì vậy, đây là cơ hội để chúng ta cầu nguyện thầm với Thánh Vịnh: hồn con vẫn trước sau, giữ cho thinh lặng, giữ sao thanh bình. Đây là cơ hội để chúng ta nhìn vào tâm hồn mình, nhắc nhở chính mình phải sống sao cho thinh lặng, thanh thản và bình an trong vòng tay yêu thương của Thiên Chúa. Hãy nhìn vào đứa trẻ đang ngủ say, đang kề cận bên mẹ nó. Chúng ta sẽ bắt gặp và cảm nhận được trạng thái thinh lặng, thanh thản và bình an đó, như trẻ thơ nép mình lòng mẹ. Trong con hồn lặng lẽ an vui, cậy vào Chúa. Israel ơi, từ nay đến mãi muôn đời muôn năm. Như vậy, lúc soi gương cũng là lúc chúng ta soi hồn. Hồn sẽ được an lạc, thảnh thơi khi chúng ta chăm cho hồn nên giống như trẻ thơ bên Chúa. Chúng ta chăm lo cho hồn thoát khỏi thói vênh vang, cao ngạo. Thánh Vịnh 18-12, thối tự cao tự đại, Châm Ngôn chương 18 câu 12 và chuộng hư danh. Chúng ta có làm gì đẹp, có chăm chút chi cho đầu tóc, mặt mũi bên ngoài thì cũng một trật phải hướng về hồn mình, để dứt khoát quay về với tính đơn sơ và ngây thơ của con trẻ, biết hoàn toàn tín nhiệm, tín thác vào Thiên Chúa như trẻ thơ nép mình lòng mẹ. Quả thật, Thiên Chúa là mẹ chúng ta và chúng ta là con cái thiêng liêng của Người. Chúng ta hãy nên như trẻ thơ, vì Chúa Giêsu đã đồng hóa mình với đứa trẻ. Ai tiếp đón một em nhỏ như em này vì danh Thầy là tiếp đón chính Thầy. Matthew chương 18 câu 5. Chúng ta không cầu mong, không ước vọng, nhưng chính quyền năng và tình thương của Chúa sẽ biến đổi chúng ta một cách diệu kỳ thành con trẻ và cũng là người lớn nhất nước trời. Chúng ta soi gương để thấy mình, nhưng cũng là để thấy Chúa trong hồn mình. Chăm chút hồn ở đây là gạt bỏ những ý niệm, những tri thức, những lý thuyết, những lập luận kiểu người lớn. Đó là những thứ thay vì làm cho trí năng mà Chúa ban cho chúng ta để tìm kiếm Chúa lại biến thành một thứ cản trở không cho nhìn ra Thiên Chúa. Thay vì làm cho chúng ta nghe được tiếng Chúa nơi tâm hồn, lại biến thành ồn ào, náo nhiệt. Những dịp tĩnh tâm, chúng ta cần thinh lặng. Những ai là tu sĩ, chúng ta cũng cần thinh lặng một số thời khắc trong ngày để làm cho môi trường tu viện có bầu khí cầu nguyện hơn, thánh thiên hơn. Vậy,
Mỗi lần soi gương và ngân nga đọc thánh vịnh, hồn con vẫn trước sau, giữ cho thinh lặng, giữ sao thanh bình. Chúng ta ý thức hơn về giá trị của thinh lặng. Chúng ta nhắc mình giữ thinh lặng để đem lại an lạc cho chính mình và cho cả người khác. Tạ ơn Chúa. Con mời cả nhà lắng nghe bài hát Tự Nép Bên Lòng Chúa. Tựa nép bên lòng Chúa, con xin ngỏ hết tâm tư, vui buồn của đời sống dương gian, đêm ngày miệt mài những lo toan, khi vội vàng, khi muộn màng, tiếng cười giọt lệ những miên man. Chúa có thân đến Chúa, tháng năm ưu tư ngầm tràn. Chúa con đi chung con cần đến Chúa, sân đưa đời vui sống bình an. Ngày tháng bên đời sống, không ai nhìn thấy tương lai. Mong chờ chỉ còn biết hôm nay, lao nhồng cả đời trắng đôi tay, trong nụ cười bao ngầm người, nơi nào trong về nghĩa an vui. Đời sống như trời gió, thân con từ cánh chim bay. Bao ngày miệt mài kiếp tha hương, mong về cùng tổ ấm yêu thương. Xa cội nguồn, tim nặng buồn, mong về cùng lòng Chúa yêu thương.